Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến nhà Ali, vùng đất nhỏ vẫn chìm trong cái nắng gay gắt quen thuộc của mùa hè. Ánh nắng phủ kín khoảng sân. Khu vườn rau phía trước nhà cũng im lặng dưới tiết trời khô nóng. Dù đã quen với cuộc sống nơi đây, Ali và bà Hilda vẫn không thể ngơi tay. Bởi trong một căn nhà nhỏ, công việc dường như chưa bao giờ thật sự kết thúc. Hôm nay, Ali nói với bà Hilda rằng anh muốn làm vài chiếc chậu bằng xi măng để trồng cây. Không ai biết chính xác Ali đang dự định trồng loại cây gì. Có thể là một vài khóm hoa, cũng có thể là những cây nhỏ để làm xanh thêm khoảng sân. Hoặc đơn giản, Ali chỉ muốn tự tay tạo ra một góc nhỏ gọn gàng hơn cho căn nhà. Bởi đôi khi, giữa những ngày tháng còn nhiều áp lực, chăm một cái cây, nhìn một mầm xanh lớn lên, cũng là cách để con người ta tìm lại một chút bình yên. Nói rồi, Ali bước ra ngoài bắt đầu làm việc. Anh chuẩn bị xi măng, đổ nước, cúi xuống trộn từng mẻ vữa. Bà Hilda lặng lẽ phụ anh những việc nhỏ. Sau đó, Ali và bà Hilda cùng nhau đập những mảnh kính cũ. Từng mảnh kính được đập vụn ra, rồi bỏ vào phần xi măng đã trộn. Có lẽ Ali muốn những chiếc chậu này không chỉ chắc chắn, mà còn có một chút khác biệt. Những mảnh kính nhỏ ấy, khi được cố định trong lớp vữa, có thể khiến bề mặt chiếc chậu trở nên chắc chắn hơn. Một lúc sau, Ali đổ xi măng vào những chiếc thùng đã chuẩn bị sẵn. Anh cẩn thận làm phần lõm ở giữa, để sau này khi vữa đông lại, chiếc thùng có thể trở thành một chậu cây. Công việc nhìn qua tưởng chừng đơn giản, nhưng từng bước đều phải làm thật kỹ. Nếu vữa quá loãng, chiếc chậu sẽ không chắc. Nếu tháo khuôn quá sớm, tất cả công sức có thể hỏng chỉ trong chốc lát. Ali vừa làm, vừa quan sát. Bà Hilda cũng ở bên nhắc anh từng việc nhỏ. Trong căn nhà này, hai bà cháu vẫn luôn như vậy. Không cần nói quá nhiều, nhưng chỉ cần có việc, một người bắt đầu làm, người kia sẽ lặng lẽ ở cạnh phụ giúp. Đúng lúc đó, bà Hilda chợt nhận ra đàn gà trong sân hình như thiếu mất một con. Bà nhìn lại chuồng gà, đếm đi đếm lại, rồi nói với Ali rằng có lẽ đã mất một con gà. Bà nghi có thể chú chó Husky trong nhà đã làm chuyện gì đó. Nghe vậy, Ali cũng bắt đầu lo lắng. Bởi Husky vốn không phù hợp với không gian có nhiều gà và vườn rau như thế này. Nếu cứ để chú chó chạy tự do trong sân, đàn gà có thể gặp nguy hiểm. Không chỉ vậy, những luống rau mà Ali và bà Hilda đã chăm từng ngày cũng có thể bị phá hỏng. Một khu vườn nhỏ có thể không đáng giá bao nhiêu với người khác, nhưng với Ali và bà Hilda, đó là công sức, là những ngày tưới nước dưới nắng, là những hạt giống được gieo xuống trong hy vọng, là rau xanh cho bữa cơm hàng ngày. Vì vậy, Ali cho rằng Husky không nên tiếp tục ở đây. Anh muốn chụp một tấm ảnh cho chú chó. Có lẽ Ali đang nghĩ đến việc tìm một người khác phù hợp hơn để chăm sóc nó. Một nơi rộng rãi hơn, một gia đình có thể nuôi nó tốt hơn, và cũng là nơi chú chó không làm ảnh hưởng đến đàn gà hay khu vườn của bà Hilda. Đó không phải là việc dễ dàng, bởi dù sao Husky cũng đã ở trong nhà một thời gian. Nhưng Ali hiểu rằng, giữ một con vật chỉ vì thương, mà không thể đảm bảo cho nó một môi trường phù hợp, đôi khi cũng không phải là điều tốt nhất. Một lúc sau, Ali và bà Hilda tiếp tục ra vườn tưới nước. Dưới cái nắng nóng, đất trong vườn nhanh khô hơn bình thường. Những luống rau nhỏ cần nước, những cây non cũng cần được chăm chút mỗi ngày, nếu muốn tiếp tục sống khỏe trong khí hậu khắc nghiệt này. Bà Hilda vừa tưới cây vừa nhắc Ali, nếu vào thành phố, hãy mang theo một chiếc lá để mua thuốc cho cây nhé. Chúng ta cần phun thuốc cho vài cây. Có lẽ một vài cây trong vườn đã bắt đầu có dấu hiệu sâu bệnh. Và với bà Hilda, một chiếc lá mang theo không chỉ để mua thuốc, mà còn để người bán nhìn rõ tình trạng của cây, từ đó đưa đúng loại thuốc cần thiết. Bà Hilda luôn cẩn thận như vậy, từ việc nuôi gà, chăm rau, chuẩn bị bữa ăn, cho đến những điều nhỏ nhất trong vườn. Có lẽ chính sự tỉ mỉ ấy đã giúp bà giữ được nếp sống gia đình qua rất nhiều năm tháng khó khăn. Đến giờ trưa, mọi người tạm dừng công việc. Những dụng cụ được đặt sang một bên. Xi măng vẫn đang dần đông lại trong các chiếc thùng.
Còn khoảng sân sau nhiều giờ làm việc đã lấm tấm bụi và vữa. Ali nói rằng hôm nay anh từng dự định mời một người thợ đến phụ. Người thợ ấy sẽ giúp Ali hoàn thiện phần cuối cùng của bể bơi trong sân. Chiếc bể đã được làm từ khá lâu và chỉ còn một vài công đoạn nữa là có thể hoàn tất. Nhưng hôm nay, người thợ có việc nên không thể đến. Bởi ai cũng có công việc riêng, ai cũng có lúc bận rộn. Thế nên, phần việc còn lại đành phải để thêm một ngày khác. Sau bữa trưa, Ali và bà Hilda lại tiếp tục quay ra ngoài sân. Những chiếc chậu xi măng vẫn chưa hoàn thành. Vữa đang dần đông. Và đây là lúc cần sự kiên nhẫn. Bà Hilda vừa nhìn phần khuôn, vừa nhắc Ali. Đổ vữa từ từ thôi. Kiên nhẫn một chút. Bây giờ lấy thùng ra vẫn còn quá sớm. Những lời nói ấy nghe rất đơn giản, nhưng cũng giống như một bài học về cuộc sống. Có những thứ không thể vội. Một chiếc chậu xi măng cần thời gian để cứng lại. Một căn nhà cần thời gian để hoàn thiện. Một khu vườn cần thời gian để nảy mầm. Và có lẽ, một gia đình cũng cần thời gian để hiểu nhau hơn sau những mâu thuẫn, hiểu lầm và mệt mỏi. Trong lúc tiếp tục làm chậu, bà Hilda lại nhắc đến phòng tắm trong nhà. Theo bà, phòng tắm đã quá sơ sài. Một vài chỗ đã xuống cấp và cần được sửa lại sớm. Đó cũng là một trong những việc Ali phải tính đến. Bởi căn nhà này, dù không lớn, vẫn là nơi mọi người sinh hoạt mỗi ngày. Mỗi góc nhỏ xuống cấp, mỗi chiếc ống nước cũ, mỗi bức tường cần sửa, đều là những điều Ali không thể bỏ qua. Anh không chỉ đang làm những chiếc chậu xi măng, không chỉ đang sửa bể bơi, không chỉ đang tưới một khu vườn rau, mà Ali đang từng ngày cố gắng làm cho căn nhà này trở nên gọn gàng hơn, sống được hơn, ấm áp hơn, và có thể trở thành một nơi khiến mọi người muốn quay về. Dưới cái nắng khô nóng của vùng núi Zagros, Ali vẫn cúi xuống bên những thùng xi măng. Bà Hilda vẫn lặng lẽ ở cạnh. Có lẽ cuộc sống của họ không có những điều quá lớn lao, nhưng chính từ những việc bình dị ấy, từ một chiếc chậu cây, một luống rau, một con gà, một căn phòng tắm cần sửa, hay một chiếc bể còn dang dở, tất cả đang dần tạo nên một mái ấm mà Ali và bà Hilda vẫn kiên trì vun đắp mỗi ngày. Một lúc sau, khi Ali và bà Hilda vẫn đang tất bật với những công việc dang dở ngoài sân, Parisa bất ngờ bước đến gần Ali. Gương mặt cô nặng nề, giọng nói cũng không còn bình tĩnh như trước. Parisa nói, Ali, lại đây, chúng ta cần nói chuyện riêng. Ali nhìn vợ, rồi hỏi, có chuyện gì vậy? Parisa không vòng vo. Cô nói thẳng rằng Ali phải nghe theo mình. Anh phải bán mảnh đất này, rồi dùng tiền để mua một căn nhà ở thành phố. Có lẽ với Parisa, mảnh đất ở vùng quê này chưa bao giờ là một nơi cô muốn gắn bó. Cô nhìn thấy ở đây sự thiếu thốn và một tương lai mà cô cảm thấy không an toàn. Nhưng Ali lại nói rằng hiện giờ anh không có nhiều tiền. Mảnh đất này là thứ anh đã cố gắng có được. Anh còn đang làm hồ sơ vay hỗ trợ hôn nhân, với hy vọng có thể sớm xây một căn nhà tử tế cho gia đình. Thế nhưng Parisa không muốn chờ đợi. Cô nói, nếu không, tôi sẽ phá thai. Câu nói ấy khiến Ali chết lặng. Không khí giữa hai người lập tức trở nên ngột ngạt. Ali nhìn Parisa, giọng anh bắt đầu lớn hơn vì lo lắng và tức giận. Đừng đe dọa tôi. Cô không được làm hại đứa bé. Tôi đang làm hồ sơ vay hỗ trợ hôn nhân. Tôi muốn sớm xây được nhà ở đây. Nhưng Parisa vẫn không thay đổi quyết định. Cô nói rằng cô không muốn sống ở nơi này. Ở đây thiếu quá nhiều thứ. Cuộc sống ở thành phố tốt hơn. Môi trường sống cũng tốt hơn cho một đứa trẻ. Cô muốn Ali đưa ra một lựa chọn khác. Một lựa chọn khiến cô cảm thấy tương lai của mình không bị giam lại trong căn nhà nhỏ giữa vùng quê đầy thiếu thốn. Parisa tiếp tục nói, nếu anh không nghe, tôi sẽ phá thai. Có lẽ trong khoảnh khắc ấy, Parisa không chỉ đang nói vì tức giận, mà còn bởi cô đang cảm thấy sợ hãi. Sợ phải sống trong một cuộc đời mà cô không chọn. Sợ phải sinh con trong hoàn cảnh mà cô cho là không đủ tốt. Nhưng Ali cũng đang bị đẩy đến giới hạn. Anh nói, cô đang đe dọa tôi. Đứa bé phải được sống. Trước khi khoản vay được duyệt, chúng ta chưa thể xây nhà. Sau khi xây xong, điều kiện sống ở đây sẽ tốt hơn. Ở thành phố cũng có rất nhiều rắc rối. Với Ali, mảnh đất này không chỉ là đất. Đó là nơi anh muốn xây dựng cuộc sống mới.
là nơi anh muốn có một mái nhà ổn định, là nơi anh tin rằng sau này gia đình mình có thể sống bình yên hơn. Nhưng với Parisa, nơi ấy lại giống như một sự giam giữ, một cuộc sống quá chật chội, quá thiếu thốn, quá xa với những điều cô mong muốn. Trong cơn bức bối, Parisa nói cô muốn về nhà cha mẹ. Cô không muốn tiếp tục ở lại. Parisa nói, tôi không muốn phí cả cuộc đời bên anh. Anh muốn làm tôi khổ. Ali vội bước đến. Anh cố gắng ngăn Parisa lại. Anh nói, vào trong đi. Chúng ta nói chuyện cho rõ ràng. Nhưng Parisa vẫn không chịu dịu xuống. Cô nói, Ali, tôi không muốn sống ở làng. Đứa bé lớn lên ở ngôi làng này sẽ bị hủy hoại cả cuộc đời. Tốt hơn hết là nên phá thai. Những lời nói ấy như đẩy Ali vào một cơn hoảng loạn. Anh không thể hiểu vì sao Parisa lại nhắc đến đứa bé bằng sự tuyệt vọng và giận dữ như vậy. Ali nói, cô dám làm hại con tôi sao? Cô không được lấy đứa bé ra để đe dọa tôi. Parisa lập tức đáp lại, đứa bé không liên quan gì đến anh. Câu nói ấy khiến Ali càng đau lòng. Anh nói rằng dù thế nào, anh cũng không muốn đứa trẻ bị tổn hại. Bởi lúc này, cả Ali và Parisa đều không còn thật sự lắng nghe nhau. Một người chỉ sợ mất con, một người chỉ sợ mất cuộc đời mình. Bà Yuda bước đến, nhìn thấy hai người đứng ngoài sân lớn tiếng. Bà lập tức khuyên can. Bà nói, cả hai hãy bình tĩnh lại. Vào trong nhà rồi nói. Đứng ngoài này mà la hét, hàng xóm sẽ nghe thấy hết. Nhưng Parisa vẫn không chịu dừng lại. Cô lặp lại rằng cô không muốn sống ở đây. Cô không muốn ở lại vùng quê này. Và cô vẫn nói đến chuyện phá thai trong sự bế tắc. Ali cố gắng nói với cô, chúng ta đã mua đất ở đây. Tôi đang xây nhà cho gia đình mình. Vì con, hãy cố nhẫn nhịn một chút. Nhưng Parisa lại gạt anh ra. Cô nói, tránh xa tôi ra. Ali nhìn Parisa. Có lẽ trong lòng anh lúc đó vừa giận, vừa sợ, vừa bất lực. Anh nói, vì con, tôi sẽ cố chịu đựng cô. Nếu không, tôi sẽ ly hôn. Đó không còn là một lời nói của sự bình tĩnh, mà là lời nói bật ra từ một người đàn ông đang cảm thấy mọi thứ vượt khỏi tầm tay. Bà Yuda nghe vậy càng lo lắng. Bà bước đến gần Parisa, cô nói bằng giọng nhẹ hơn. Parisa, giờ cô cũng là một người mẹ rồi. Đứa trẻ vô tội. Đừng để những lúc nóng giận khiến cô nghĩ đến chuyện làm tổn hại nó. Rồi Ali cũng cố hạ giọng. Anh nói rằng chuyện xây nhà cần rất nhiều tiền. Không thể chỉ muốn là có thể làm xong ngay. Anh sẽ từ từ xây dựng từng phần cuộc sống cho gia đình. Nhưng Parisa vẫn chỉ nhìn về phía mảnh đất ấy với sự chán chường. Cô nói, mảnh đất này nên được bán đi. Ali đáp, tôi không muốn cô làm như vậy. Cô phải ủng hộ cuộc sống của tôi chứ. Cô muốn sống ở đâu? Parisa im lặng một lúc. Rồi cô nói, bằng giọng vừa giận dữ vừa lạnh lùng. Tránh xa anh là được. Anh tự muốn kết hôn. Không ai ép anh cả. Câu nói ấy khiến khoảng sân chìm vào một sự im lặng nặng nề. Bà Yuda đứng giữa hai người, chỉ biết thở dài. Ali nhìn Parisa, nhưng không biết phải nói gì thêm. Bởi giữa họ lúc này không chỉ là chuyện một mảnh đất, không chỉ là chuyện căn nhà ở quê hay thành phố, mà là hai con người đang nhìn về tương lai theo hai hướng hoàn toàn khác nhau. Ali muốn xây dựng, Parisa muốn rời đi. Ali muốn giữ lại đứa trẻ bằng mọi giá, còn Parisa lại đang dùng sự tuyệt vọng để phản kháng cuộc sống mà cô không mong muốn. Và có lẽ, điều đáng sợ nhất không phải là những lời cãi vã vừa vang lên, mà là sau cuộc tranh cãi ấy, cả hai vẫn chưa tìm được một cách để thật sự hiểu nỗi sợ của đối phương. Sau một hồi cãi vã, khoảng sân nhỏ dần trở nên im lặng. Nhưng đó không phải là sự bình yên, mà là thứ im lặng nặng trĩu khi những lời nói tổn thương vẫn còn ở lại trong lòng mỗi người. Ali im lặng một lúc lâu. Anh dường như đã quá mệt mỏi. Mệt vì phải cố gắng giải thích. Mệt vì những dự định xây nhà, chăm lo cho gia đình vẫn chưa được Parisa thấu hiểu. Và mệt nhất là khi người vợ đang mang thai của mình lại luôn muốn rời xa cuộc sống mà anh đang cố gắng vun đắp. Cuối cùng, Ali quay sang bà Yuda, giọng nói đầy bất lực. Parisa không muốn sống ở đây. Cô ấy muốn sống ở thành phố đắt đỏ. Bà ơi, hãy chăm sóc vợ cháu giúp cháu. Parisa đang mang thai. Cháu không muốn xảy ra thêm rắc rối nào. Trong lời nói ấy, không chỉ có sự trách móc, mà còn có nỗi lo của một người chồng, một người sắp làm cha. Dù đang giận, dù bị tổn thương bởi những lời nói của Parisa,
Ali vẫn không thể thật sự bỏ mặc cô. Bởi anh biết Parisa đang mang trong mình đứa con của họ. Và chỉ một cuộc cãi vã quá lớn, một quyết định quá nóng vội, cũng có thể khiến mọi chuyện trở nên khó cứu vãn. Bà Hilda đứng cạnh, lặng lẽ nhìn Ali. Có lẽ bà cũng đã mệt mỏi sau quá nhiều lần phải chứng kiến những đòi hỏi, những bất đồng giữa hai vợ chồng. Nhưng bà không muốn mọi việc bị đẩy đi xa hơn. Bà nhẹ nhàng khuyên Ali, hãy đưa ra quyết định tốt nhất cho cuộc đời mình. Hãy nói chuyện với Parisa. Đó là lời khuyên không hề dễ dàng. Bởi bà Hilda hiểu rằng một cuộc hôn nhân không thể chỉ được giữ lại bằng sự cố gắng của một người. Ali có thể cố xây nhà, có thể cố làm việc, có thể cố lo cho vợ con. Nhưng nếu Parisa vẫn luôn cảm thấy không hài lòng với cuộc sống ở đây, thì những bức tường Ali đang xây cũng khó có thể trở thành một mái ấm thật sự. Có lẽ trong mắt bà Hilda, Parisa vẫn còn quá trẻ. Cô chưa trải qua nhiều khó khăn, chưa thật sự hiểu rằng cuộc sống không phải lúc nào cũng có thể bắt đầu từ sự đủ đầy. Rằng một mái nhà tử tế thường được xây nên từ rất nhiều tháng ngày chờ đợi, nhẫn nại và cùng nhau cố gắng. Parisa muốn một cuộc sống dễ chịu hơn, muốn được ở thành phố, muốn thoát khỏi sự thiếu thốn của vùng quê. Điều đó không hoàn toàn sai. Nhưng có lẽ cô vẫn chưa nhìn thấy hết những gánh nặng Ali đang mang trên vai. Cũng chưa hiểu rằng đằng sau những chiếc chậu xi măng, khu vườn rau, căn phòng còn dang dở, là cả một tương lai mà Ali đang cố gắng chuẩn bị cho cô và đứa bé. Còn Ali, anh vẫn đứng đó, giữa căn nhà chưa hoàn thiện, giữa người vợ đang muốn rời đi, và người bà Hilda đang lặng lẽ khuyên nhủ. Có lẽ lúc này, điều Ali cần không chỉ là thêm tiền để xây nhà, mà là một cuộc nói chuyện thật sự. Để Parisa nói ra những nỗi sợ của mình, và để Ali có thể khiến cô hiểu rằng cuộc sống có thể chưa hoàn hảo ngay hôm nay, nhưng nếu hai người cùng cố gắng, một mái ấm vẫn có thể được dựng lên từ chính những ngày tháng khó khăn nhất.